Thưa quý vị, cứ mỗi khi Hà Nội đón không khí lạnh cuối thu là các tuyến đường phố của Hà Nội lại ngập tràn sắc trắng cúc họa mi. Tuy nhiên, năm nay, do ảnh hưởng của bão lũ, nhiều vườn cúc họa mi lớn bị ngập úng nên loài hoa này cũng thưa vắng nhiều trên đường phố. Đầu tháng 9, nước sông Hồng lên cao. Nhiều diện tích trồng cúc họa mi ngoài bãi ở phường Nhật Tân, quận Tây Hồ bị mất trắng. Lẽ ra, thời gian này đã vào mùa thu hoạch, thì ông Đào Văn Việt ở ngõ 264 Lạc Long Quân mới bắt đầu cải tạo đất, tranh thủ gieo lứa cúc họa mi mới. Cúc họa mi này thì ở đây thì làm từ bắt đầu từ tháng 5. Nhưng năm nay nó do là cái thiên tai đột bội coi như dần mất hết, nhưng cũng đang cố gắng khắc phục từng qua trồng được một vạn, nhưng mà tầm đấy thì nó cũng không có nhiều lắm đâu, mà giờ khả năng là cũng không còn giống nữa. Đến thời điểm này, hầu hết các hộ dân trồng cúc họa mi ở làng Nhật Tân vẫn đang nỗ lực khắc phục hậu quả bão lũ. Lứa hoa mới đang được họ gieo trồng, mang hy vọng vớt vát lứa cúc họa mi vào cuối đông. Lúc sau lụt là tôi mọi người lên dòng, xong là xới đất, xong xới theo luống, xong là hôm qua dịch dòng. Cái thời điểm tháng 6 thì nó cũng được 30 phân rồi. Sau nó lụt trận đấy là nó lại mất trắng, vừa rồi lại làm thì nó cũng đã làm lưới hết rồi đấy, xong là lại mất tiếp. Bây giờ đang cố gắng khắc phục được cái một số diện tích đấy, nhưng mà phải cố gắng thôi. Cái nào tháng 61 thì vẫn có, nhưng mà diện tích nó không có nhiều như mọi năm được. Nói chung là về phần giống là cũng bị thiếu, để cái phần khắc phục về kinh tế là vừa rồi nó cũng thiệt hại nhiều quá. Rất mong chính quyền có sự hỗ trợ cho công ty để làm để phát triển. Cúc họa mi bắt đầu ra hoa vào cuối tháng 10 và nở rộ trong tháng 11. Thời điểm này mọi năm trên phố, các bà các chị đều rộn ràng tất bật diện trang phục đẹp cho những buổi chụp ảnh vô cùng lãng mạn với màu hoa đặc sản của mùa thu Hà Nội. Những ngày đầu tháng 10, các con phố của Hà Nội đang vắng bóng chiếc xe chở đầy cúc họa mi đẹp tinh khôi. Nhưng nỗ lực của người làng Nhật Tân hứa hẹn màu sắc trắng muốt của cúc họa mi sẽ tràn ngập phố phường trong những ngày cuối đông tới.